Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Một trong những món ăn chơi của người Việt mình mà mình phải nhắc đến đó chính là món cơm cháy chà bông. Cơm cháy chà bông á, thực ra không có liên quan gì tới cơm cháy, nhưng mà mình có cái gọi như vậy tại vì cái độ giòn nè, rồi ăn chung với lại chà bông, nước mắm mặn mặn ngọt ngọt rất là hấp dẫn luôn. Thì cách làm đơn giản lắm, nhưng mà mình cần lưu ý vài điểm để cho cái cơm cháy nó thiệt là giòn xốp, không hề bị cứng nè. Bây giờ mình cùng vào bếp làm với Diễm nha. Đầu tiên mình đi chuẩn bị cái phần cơm trước, thì mình sẽ dùng nếp chứ không phải dùng gạo nha. Và nếp ngon nhất là nếp hạt tròn. Ở đây công thức này Diễm cần là 250g. Đây là cái túi nếp mà Diễm dùng. Hiệu hai con gấu trúc này thì Diễm thấy rất là ngon. Có một hiệu nếp khác nữa, nhưng mà Diễm thấy khi mà mình làm cái cơm cháy nó lại không xốp bằng hiệu hai con gấu trúc này. Mình mang 250g nếp này, mình rửa cho thật là sạch nha. Nếu mà mình vo trong thau nước thì mình vo khoảng từ 2 cho tới 3 lần. Hôm nay Diễm sẽ chia sẻ hai cái cách nấu cái cơm nếp vừa hấp và nấu bằng nồi cơm điện để mình dễ lựa chọn. Thì đầu tiên mình sẽ làm cái phương pháp là hấp trước. Mình sẽ cho nếp và cho nước ở nhiệt độ phòng vào mình ngâm nha. Thời gian ngâm thì từ 8 cho tới 12 tiếng, hoặc là tối mình ngâm sáng mình mang ra mình nấu cũng được. Nếp này là Diễm đã ngâm được 12 tiếng. Mình phải thấy hạt nếp nó nở ha, nó căng ra và nó trắng như vậy nè. Thì mình hấp sôi nó mới chín được, tại nếp nó hút đủ nước đó. Bây giờ Diễm mang cái nếp này, Diễm đổ ra một cái rây cho ráo nước. Mình để ở đây khoảng 5 phút nha. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị cái xửng hấp. Xửng hấp thì mình có xửng nhôm hoặc là xửng tre như Diễm đều được. Mình sẽ lót một cái miếng vải, hay là Diễm dùng cái tờ giấy nướng bánh có cắt lỗ nè, mình lót ở bên dưới. Sau đó mình sẽ cho nếp vào xửng và mình hấp. Mình trải đều nếp ra nha. Rồi mình tạo thành những cái lỗ tròn đó. Như vậy giúp cho hơi nước nó tỏa đều, nếp nó dễ chín kỹ hơn. Sau khi trải nếp ra đều rồi thì mình đi hấp liền. Mình hấp nếp lúc nước còn nguội luôn nha. Bắt một cái nồi nước lên bếp, cho nếp lên, đậy nắp lại rồi mình mới bật bếp. Mình sẽ để cái lửa lớn nhất và mình nấu cho nồi nước này nó sôi lên ha. Đây là nếp sống, vì vậy mình sẽ hấp lúc mà nước nguội. Còn những cái phương pháp mà Diễm xào nếp để Diễm nấu sôi là nếp nó đã chín được phân nửa, thì mình hấp lúc nước sôi. Khi mà mình thấy hơi nước nó tỏa đều lên như vậy thì mình sẽ hạ xuống lửa trung bình và mình hấp trong vòng 20 phút nha. Làm cơm cháy này thì mình không cần phải hấp cho nếp nó mềm, mà chỉ cần hạt nếp nó chín đó, ăn mình cắn vào mình thấy nó dẻo, không còn cái cảm giác như có bột là được. Đó, cái này là Diễm hấp được 20 phút nè. Mình phải ăn thử nha, mình thấy cái hạt nếp nó chín, nó dẻo là được. Trường hợp mà nếp mà nó chưa có chín thì mình có thể phun nước và mình hấp thêm. Quan trọng là mình phải có cái hơi nước thì cái hạt nếp nó mới chín được. Nhắc khỏi bếp thì mình sẽ mình đi chia nếp liền. Đó, để Diễm quay gần cho mình xem. Nếp rất là khô ráo nha. Cái này quan trọng, tại vì nếu mà mình nấu nhão thì khi mà mình chiên mình ăn nó dễ bị cứng hoặc là nó dính răng. Và khi lấy nếp mình cầm từng miếng nếp lên như vậy luôn. Mỗi miếng như vậy là 35g, hoặc là mình có thể chia ra làm 10 phần bằng nhau. Thì Diễm dùng một cái chén nè, nó có cái đường kính là 10cm và Diễm vẽ một cái hình tròn đó. Sau đó mình sẽ lật cái tờ giấy lại và mình có cái hình tròn này dạng như là một cái khuôn gì đó để mình trải nếp ra cho nó đều. Thì Diễm thấy cái nếp mà mình hấp mình trải nó sẽ dễ hơn, nó khô ráo nè. Và mình trải ra cái đường kính nó khoảng chừng 8cm là được ha. Không phải phủ hết cái hình tròn. Và lưu ý là mình giống như mình tơi nếp ra, chứ mình không có ấn nếp nha. Mình ấn thì nếp nó kết dính quá, khi mà mình chiên dầu nó không có xuyên qua được thì cái hạt nếp nó sẽ bị bí và nó cứng, nó không có giòn và nó xốp. Đó là như vậy. Thì nếp mà hấp Diễm thấy rất là dễ lấy khỏi cái tờ giấy nướng bánh. Cái này là Diễm lót tờ giấy nướng bánh đó. Mình lưu ý nè, đó, mình tơi nếp ra, nó phải có những cái khoảng như vậy. Nhưng mà những hạt nếp nó phải dính lại như dao, không mấy khi khô thì nó sẽ dễ bị bể ra. Bây giờ Diễm chia sẻ cái cách mà mình nấu nếp bằng nồi cơm điện. Thì mình cũng cần 250g nếp và mình vo rửa cho thật là sạch.
Và nấu bằng nồi cơm điện á, mình lưu ý cái lượng nước nó phải chính xác. Tại vì nếu mà mình cho nước nhiều quá, cái cơm nếp nó nhão thì mình làm cái cơm cháy á, nó sẽ bị cứng. Diễm cho cái nếp vào nồi cơm điện nè. Rồi bây giờ mình đông nước. Thì nếp cộng với nước tổng cộng sẽ là 500g nha. Như vậy thì Diễm thấy cái lượng nước nó chuẩn. Để khi mà mình nấu xong á, cái hạt nếp nó không quá nhão. Cách nấu bằng nồi cơm điện thì nó nhanh hơn, tại vì mình không phải mất thời gian để mình ngâm nếp, nhưng mà mình cần cái lượng nước nó chính xác. Cho vào nồi cơm điện thì mình dùng cái chức năng mà nấu cơm bình thường và mình nấu thôi. Nếp nấu chín xong thì mình cũng mang mình đi chia nếp liền nha, mình đừng đợi, tại để lâu quá thì cái hạt nếp nó cũng dễ bị nhão. Để Diễm quay gần cho mình xem. Đó, mình nhìn cái hạt nếp nó vẫn còn nguyên hạt. Thì tất nhiên nó không thể nào như là mình hấp được. Nhưng mà mình nấu như vậy Diễm thấy mình làm cái cơm cháy vẫn rất là ngon. Thì như Diễm nói, lưu ý là lượng nước phải chính xác. Và mình sẽ chia ra làm 10 phần bằng nhau ha. Mỗi phần nếp này là 48g. Và như Diễm có lưu ý đó, mình không có bóp nếp mà mình để xuống nhẹ nhàng và mình tơi nó ra. Cái lượng nếp mà mình nấu thì nó sẽ nặng hơn là cái nếp mà mình hấp. Vì vậy mình nhìn mình thấy nó cũng nhão hơn và nó sẽ dính hơn là so với lại mình hấp nha. Rồi bây giờ mình mang mình đi phơi hoặc là mình sấy cho cái nếp này nó khô. Thì nếu mà nhà mình có nắng đó, nắng đẹp thiệt đẹp thì mình phơi 2 nắng, tức là 2 ngày là mình mang đi, mình chiên, mình làm cơm cháy được. Còn nếu mà như bên Diễm nắng rất là hiếm thì mình có thể sử dụng lò nướng đó để mình sấy rất là nhanh. Cho vào trong lò nướng thì mình có thể để ở cái rãnh giữa của lò hoặc là rãnh thứ hai từ giữa điếm lên. Và mình tùy cái lò mình có cái chức năng gì, nhưng mà Diễm thấy thường lò nào cũng có cái chức năng quạt đó, thì mình sẽ sử dụng cái chức năng quạt này. Và nhiệt độ sẽ là 70 độ C nha, 158 độ F. Và đầu tiên mình sẽ sấy trong khoảng thời gian là 1 tiếng trước. Sau 1 tiếng mình sẽ mở ra, mình kiểm tra và mình trở cái mặt nếp. Đó, Diễm mở ra, Diễm thấy nếp bắt đầu nó săn lại và nó tạo thành một miếng rất là chắc như vậy rồi nè. Nhưng mà lúc này mình cầm lên mình sẽ thấy nó vẫn còn mềm, nó chưa có thật là khô ráo. Thì nếu mà mình có cái vỉ nướng mà có rãnh như Diễm mình sẽ chuyển qua để mình sấy, mình tiết kiệm thời gian hơn là mình để ở cái khay mà nó đặt lại, nó không có những cái rãnh để nó thông hơi đó. Đó, Diễm chuyển qua cái khay này và mình tiếp tục mình sấy ở nhiệt độ 70 độ C thêm khoảng 60 cho tới 90 phút nữa là mình đã sấy xong. Đây là cơm mà Diễm dùng bằng phương pháp là hấp, và đây là cơm mà mình dùng phương pháp nấu bằng nồi cơm điện. Đây là nấu bằng nồi cơm điện nè, và đây là hấp. Thì nấu bằng nồi cơm điện lúc mà mình chia nếp nó nặng hơn, nhưng mà khi mà mình sấy xong thì nó lại nhỏ hơn cái miếng mà mình hấp. Và nếu mà mình tơi nếp ra như mà Diễm chia sẻ đó, thì mình thấy khi khô nó không hề bị bể hoặc là rớt ra. Cái này thì rất là quan trọng ha. Và mình chiên nó giòn rụm luôn, nhờ nó có những cái khoảng trống đó. Bây giờ mình mang mình đi chiên nha. Mình làm nóng dầu trước, Diễm dùng dầu hoa hướng dương. Và mình chuẩn bị sẵn một cái rổ nè, để mình vớt cái cơm ra khi mà mình chiên xong. Về nhiệt độ sôi của dầu Diễm thấy chiên thích hợp nhất là cái nhiệt độ từ 165 độ C cho tới 180 độ C. Cái nhiệt độ này cũng quan trọng nha. Nếu mà thấp hơn thì cơm nó nở không có được tốt. Mà nếu mà nóng quá thì nó rất là mau cháy và nó không có nở hết thì mình ăn nó cũng dễ bị cứng. Cho miếng cơm vào thì mình sẽ đợi cho nó nổi lên. Nếu mà mình không có cây đo nhiệt độ dầu thì mình cứ để lửa trung bình thì Diễm thấy cũng ổn. Đó, khi mà mình thấy bắt đầu nó nổi lên thì mình sẽ dùng đũa đó, mình ấn nó xuống cho nó ngập dầu. Như vậy thì cái hạt cơm nó mới nở đều hết được và nó xốp, nó không có bị sượng cứng ở bên trong. Khi mà mình thấy nó nở hết rồi thì mình mới bắt đầu mình trở mặt nha. Và Diễm có canh cái thời gian chiên một miếng cơm như vậy thì nó khoảng từ 1 cho tới 1 phút 20 giây. Đó, khi mà nó nở phồng thì mình cứ trở cho nó vàng đều là mình vớt ra được. Rất là dễ dàng. Diễm cũng muốn gửi lời cảm ơn chị Hoa, nhờ chị chia sẻ cái cách làm cơm cháy này trong nhóm vào bếp cùng Diễm Na Uy mà Diễm học hỏi được thêm cái kinh nghiệm, và Diễm làm ra cái miếng cơm cháy này Diễm rất là vừa ý luôn. Tại vì nó vừa giòn vừa xốp, không hề bị cứng nè, ăn rất là hấp dẫn. Cơm này mình có thể chiên hết một lượt, hoặc là khi nào muốn ăn mình chiên cũng được luôn. Diễm thì Diễm chiên hết và mình để nó giòn rất là lâu.
Mình nhìn ở đây, mình thấy màu của hai cái miếng cơm cháy nó khác nhau. Bên đây là mình dùng cái phương pháp nấu, còn bên đây là mình dùng phương pháp hấp. Cùng cái thời gian chiên, cùng cái nhiệt độ của dầu, nhưng mà mình thấy hấp á, thì mình chiên á, cái màu nó lợt hơn. Trong khi nấu á, thì mình lại thấy cái màu nó đậm hơn. Về cái độ giòn á, để Diễm bẻ thử cho mình xem nha. Thì Diễm thấy á, cái miếng mà mình dùng cái phương pháp nấu á, nó hơi cứng hơn tí xíu. Nói chung là tí xíu thôi. Mình ăn á, thì 2 miếng cùng một lúc mình mới cảm nhận được. Bên đây nè, cái này hấp á, thì mình thấy nó nhẹ, nó rất là xốp luôn. Cả hai phương pháp đều cho miếng cơm cháy rất là ngon. Quan trọng ở đây là lúc mà mình tạo hình á, mình tơi cái hạt cơm ra, chứ không phải mình bóp cho nó chặt, nó dính. Thì khi mà mình chiên á, tất nhiên là nó không có nở đều được. Đó, Diễm bẻ ra. Và bây giờ Diễm nhai thử cho mình nghe nha. Giòn rụm luôn và không hề bị dính răng hay là bị cứng. Bây giờ mình đi làm nước sốt cho cơm cháy này nha. Bắt một cái nồi lên bếp á, Diễm cho 1 muỗng canh dầu ăn. Diễm dùng dầu hoa hướng dương. Tiếp theo là 10 gram tỏi ha, thì khoảng 3 tép tỏi nhỏ và mình sẽ đập ra cho nó dập, như vậy nó thơm hơn. Hành tím á, thì mình cũng cần 10 gram và mình cắt ra thành từng khoanh như vậy. Rồi mình bật bếp lên, mình sẽ để lửa trung bình nha. Và mình phi cho cái tỏi và hành này nó thiệt là thơm. Hơi vàng tí xíu cũng được. Rồi mình cho vào đây 10 gram tôm khô thì nó khoảng 1 muỗng canh á. Tôm khô á, thì cái con này nó hơi to. Nếu mà mình có cái dạng như con tép nhỏ hơn nữa thì mình cho lại càng ngon. Khi mà mình ăn nó ít bị cứng hơn. Mình sẽ xào tôm khô này cho nó săn lại và nó thơm thiệt thơm nha. Mình thấy nó vàng nè. Và dầu bắt đầu nó nổi bọt lên. Thì mình sẽ lấy đường đó mình cho vào. Lượng đường là 45 gram. Và nước mắm á, Diễm cũng cho 45 gram luôn. Thì cái vị này nêm á, Diễm thấy nó có vị mặn, vị ngọt rất là vừa. Cho nước mắm vào thì mình khuấy đều ha, cho đường và nước mắm nó tan liền. Rồi mình nêm thêm vào 2 gram bột nêm gà là 1/2 muỗng cà phê. Diễm nêm như vậy thì Diễm thấy hợp khẩu vị nhà Diễm. Tại vì Diễm có ăn thử cơm cháy mà bán á, thì Diễm thấy nêm quá ngọt đi. Thì mình có thể nêm á, rồi mình điều chỉnh theo cái khẩu vị nhà mình. Để tạo độ cay á, thì Diễm cho thêm 2 gram ớt khô. Nếu mà mình thích ăn cay nhiều thì mình cho thêm. Mà nếu mà mình không ăn cay được á, thì mình bớt lại. Diễm dùng cái hiệu này nha. Và để cho cái nước sốt nó thơm hơn á, thì Diễm sẽ sử dụng thêm cái bột hành và bột tỏi. Nếu mà mình không có thì mình có thể bỏ qua. Nhưng mà sử dụng bột hành bột tỏi giúp thơm và mình cũng giữ cái cơm cháy được lâu. Mình sẽ cho vào 1/4 muỗng cà phê bột hành và 1/4 muỗng cà phê bột tỏi. Mình sẽ đảo đều cho bột hành bột tỏi á, nó hòa với lại cái nước sốt là mình nhắc khỏi bếp liền. Mình đừng có nấu lâu quá làm cho cái nước sốt này nó đặc á, nó cũng sẽ đậm đà hơn. Và nó keo quá thì khi mà mình thoa lên cái miếng cơm cháy nó cũng khó. Đó, đảo đều thì Diễm nhắc khỏi bếp ha. Đó, nó vừa loãng như vậy là ngon nè. Và mình sẽ mang á, mình đi, mình thấm liền lên cái miếng cơm cháy luôn. Mình đợi lâu thì nó sẽ đặc lại. Mình sẽ phết một cái lớp mỏng thôi nha. Tại vì phết nhiều quá thì sẽ làm cho cái miếng cơm cháy nó rất là đậm đà. Mình sẽ cho thêm chà bông lên trên nữa mà. Chà bông á, thì mình có thể mua sẵn. Hoặc là nếu mà mình muốn tự làm thì Diễm cũng đã có chia sẻ công thức lâu rồi. Chà bông này á, thì nó có cái vị mặn và ngọt nhẹ nha. Không phải là chà bông ngọt hoặc là chà bông rất là mặn. Đó, mình cho một lớp mỏng lên trên. Nếu mà mình ăn ở gia đình mình thôi thì mình cứ để như vậy, được từ 3 cho tới 4 ngày. Còn nếu mà mình muốn bảo quản lâu hơn thì mình nên cho vào trong lò nướng mình sấy lại. Cho cái phần nước sốt đó nó khô ráo và cái cơm cháy nó cũng sẽ giòn hơn, để được lâu hơn. Còn nếu mà mình muốn ăn liền trong ngày thì Diễm thấy mình nên cho thêm cái mỡ hành. Tức là hành lá đó, mình cho dầu vào và mình làm nóng nó tí xíu thôi. Rất là ngon. Đó, mình cho thêm vài cái con tôm khô lên nữa nè. Rồi mình cho thêm tí xíu chà bông lên. Ăn cái này là mắc ghiền luôn. Diễm làm ra miếng nào là hết miếng đó. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được món cơm cháy chà bông thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.